Những diễn viên Super Sentai xuất hiện trong Kamen Rider WC Quichiro là Abaret trong Bakuru Sentai Abarenja, cameo với vai trò là một em Kupen, Koike Yui là Gokaibin trong chiến đội hải tặc Gokaisa, cùng với lại Namba Sohe là Gio Yellow trong chiến đội thú vương Kinoshita Ayumi là Dika Yellow trong Tokusou Sentai Dika Ranger. Cameo với vai trò là một Tobin Tam Nhất Long, Hirata Yuka là tất kẻ xanh thuộc phe Lâm Phú Điện trong Shuken Sentai Gekiranger, và cuối cùng là Nagasawa Ano là Hurricane Blue trong Limbu Sentai Hurricane.